Tôi thấy kiến trúc UNet hữu ích cho nhiều ứng dụng mà tôi đã làm, và đây là một trong những kiến trúc mạng Neutron quan trọng và nền tảng nhất của thị giác máy tính ngày nay. Vì vậy, trong video này, chúng ta hãy đi sâu vào chi tiết về cách UNet hoạt động. Đây là hình dạng của một UNet. Tôi biết có rất nhiều thứ đang diễn ra trong bức ảnh này. Không sao cả. Chúng ta sẽ phân tích nó và thực hiện từng bước một. Nhưng tôi muốn nhanh chóng cho bạn thấy kết quả cuối cùng của kiến trúc UNet trông như thế nào. Và nhân tiện, đây cũng là lý do tại sao nó được gọi là UNet. Bởi vì khi bạn vẽ nó như thế này, nó trông rất giống chữ U. Nhưng chúng ta hãy phân tích nó và xây dựng lại từng phần một, để chúng ta có thể đảm bảo rằng chúng ta biết tất cả những gì đang diễn ra trong sơ đồ này thực sự đang làm gì. Những ý tưởng này là của Olaf Ronneberger, Philip Fisher và Thomas Brooks. Thông tin thú vị, khi họ viết bài báo UNet ban đầu, họ đã nghĩ đến ứng dụng phân đoạn ảnh y sinh, thực sự là phân đoạn ảnh y tế. Nhưng những ý tưởng này hóa ra lại hữu ích cho nhiều ứng dụng phân đoạn ngữ nghĩa thị giác máy tính khác. Vì vậy, đầu vào của UNet là một hình ảnh, giả sử nó có chiều cao h nhân chiều rộng v kép nhân 3 cho 3 kênh RDB. Tôi sẽ hình dung hình ảnh này như một lớp mỏng như vậy. Tôi biết rằng trước đây chúng ta đã lấy các lớp mạng Neutron và vẽ chúng, bạn biết đấy, dưới dạng các khối 3D như thế này. Với chiều này có thể là h nhân v kép nhân 3. Nhưng để làm cho sơ đồ UNet trông đơn giản hơn, tôi đã hình dung chỉ nhìn vào cạnh này. Vì vậy, tất cả những gì bạn thấy là cái này, và phần còn lại của cái này được ẩn sau hình chữ nhật màu xanh đậm mà tôi đã vẽ. Và đó là cái này. Chiều cao của cái này là chiều cao h. Và chiều rộng của cái này là 3, phải không? Số lượng kênh, độ sâu là 3, vì vậy nó trông rất mỏng. Vì vậy, để đơn giản hóa sơ đồ UNet, tôi sẽ sử dụng các hình chữ nhật này thay vì hình dạng 3D để minh họa thuật toán. Bây giờ, phần đầu tiên của UNet sử dụng các lớp tích chập mạng Neutron truyền thẳng thông thường. Vì vậy, tôi sẽ sử dụng một mũi tên màu đen để biểu thị một lớp tích chập, theo sau là một hàm kích hoạt ReLU. Vậy lớp tiếp theo có thể trông như thế. Chúng ta đã tăng số lượng kênh lên một chút, nhưng kích thước vẫn là chiều cao nhân chiều rộng nhân với số kênh nhiều hơn một chút. Và sau đó là một lớp tích chập khác với hàm kích hoạt ReLU. Bây giờ chúng ta vẫn đang ở nửa đầu của mạng Neutron. Chúng ta sẽ sử dụng phép gộp cực đại Max Pooling để giảm chiều cao và chiều rộng. Vì vậy, có thể bạn sẽ kết thúc với một tập hợp các kích hoạt mà chiều cao và chiều rộng thấp hơn, nhưng có thể nó dày hơn. Vì vậy, số lượng kênh đang tăng lên. Sau đó, chúng ta có thêm 2 lớp tích chập truyền thẳng thông thường với hàm kích hoạt ReLU, và sau đó chúng ta hãy áp dụng lại phép gộp cực đại, và vì vậy bạn nhận được điều đó. Và sau đó bạn sẽ lặp lại một lần nữa, và vì vậy bạn kết thúc với điều này. Vì vậy, cho đến nay, đây là các lớp tích chập thông thường với các hàm kích hoạt mà bạn đã quen thuộc từ các video trước đó với các lớp gộp cực đại không thường xuyên. Vì vậy, hãy lưu ý rằng chiều cao của lớp này và chiều rộng bây giờ rất nhỏ. Vì vậy, chúng ta sẽ bắt đầu áp dụng các lớp tích chập chuyển vị mà tôi sẽ ký hiệu bằng mũi tên màu xanh lá cây để xây dựng lại kích thước của mạng Neutron này. Vì vậy, với lớp tích chập chuyển vị đầu tiên hoặc lớp chuyển đổi, bạn sẽ nhận được một tập hợp các kích hoạt trông như thế. Trong ví dụ này, chúng ta không tăng chiều cao và chiều rộng, nhưng chúng ta đã giảm số lượng kênh. Nhưng có một điều nữa bạn cần làm để xây dựng một UNet, đó là thêm vào kết nối tắt mà tôi sẽ ký hiệu bằng mũi tên màu xám này. Những gì kết nối tắt thực hiện là nó lấy tập hợp các kích hoạt này và sao chép nó sang bên phải. Và vì vậy, tập hợp các kích hoạt mà bạn nhận được là như thế này. Phần màu xanh nhạt đến từ phép tích chập chuyển vị, và phần màu xanh đậm được sao chép từ bên trái. Để tiếp tục xây dựng UNet, sau đó chúng ta sẽ áp dụng thêm một vài lớp tích chập thông thường. Theo sau là hàm kích hoạt ReLU, được biểu thị bằng các mũi tên màu đen như vậy.
Và sau đó chúng ta sẽ áp dụng một lớp tích chập chuyển vị khác, vì vậy mũi tên màu xanh lá cây. Và ở đây chúng ta sẽ bắt đầu tăng kích thước, tăng chiều cao và chiều rộng của hình ảnh này. Và bây giờ chiều cao đang lớn hơn. Nhưng ở đây, chúng ta cũng sẽ áp dụng một kết nối tắt. Vì vậy, có một mũi tên màu xám một lần nữa. Chúng ta sẽ lấy tập hợp các kích hoạt này và sao chép nó ngay ở đó sang bên phải. Thêm các lớp tích chập, một phép tích chập chuyển vị khác, kết nối tắt. Một lần nữa, chúng ta sẽ lấy tập hợp các kích hoạt này và sao chép nó sang bên phải. Và sau đó thêm các lớp tích chập theo sau là một phép tích chập chuyển vị khác, kết nối tắt, sao chép nó. Và bây giờ chúng ta đã quay lại một tập hợp các kích hoạt có chiều cao và chiều rộng của hình ảnh đầu vào ban đầu. Chúng ta sẽ có thêm một vài lớp tích chập truyền thẳng thông thường. Và cuối cùng, để lấy cái này và ánh xạ nó vào bản đồ phân đoạn của chúng ta sẽ sử dụng phép tích chập 1x1 mà tôi sẽ ký hiệu bằng mũi tên màu đỏ tươi đó, để cuối cùng cho chúng ta cái này. Đó sẽ là đầu ra của chúng ta. Kích thước của lớp đầu ra này sẽ là H nhân V kép, vì vậy cùng kích thước với đầu vào ban đầu của chúng ta nhân với số lớp. Vì vậy, nếu bạn có 3 lớp bạn đang cố gắng nhận ra, thì đây sẽ là 3. Nếu bạn có 10 lớp khác nhau mà bạn đang cố gắng nhận ra trong bản đồ phân đoạn của mình, thì con số cuối cùng đó sẽ là 10. Và vì vậy, những gì điều này làm là đối với mỗi một pixel của bạn, H nhân V kép pixel của bạn, bạn có một mảng hoặc một vector về cơ bản của số n lớp cho bạn biết đối với pixel đó. Khả năng pixel đó đến từ mỗi lớp khác nhau này là bao nhiêu. Và nếu bạn lấy một arcmax trên n lớp này, thì đó là cách bạn phân loại từng pixel vào một trong các lớp. Và bạn có thể hình dung nó như bản đồ phân đoạn được hiển thị ở bên phải. Vậy là xong. Bạn đã học về phép tích chập chuyển vị và kiến trúc UNet. Chúc mừng bạn đã xem hết các video của tuần này. Tôi hy vọng bạn cũng thích làm việc với những ý tưởng này trong bài tập lập trình. Tuần tới chúng ta sẽ quay lại và nói về một số kiến trúc chuyên biệt để nhận dạng khuôn mặt và cho chuyển giao phong cách Neuron Neural Style Transfer, nơi bạn có thể tạo ra một số tác phẩm nghệ thuật thực sự thú vị bằng cách sử dụng mạng Neuron. Chúc bạn vui vẻ với bài tập lập trình và tôi rất mong được gặp bạn vào tuần tới.